Ống Chúa là con ong quan trọng nhất trong tổ. Cô ấy không chỉ là trung tâm của tổ ong mà còn là trái tim và linh hồn của nó. Mỗi tổ ong chỉ có một ống Chúa duy nhất và sự tồn tại của tổ ong phụ thuộc hoàn toàn vào cô ấy. Cô ấy là con cái duy nhất có thể đẻ trứng. Mỗi ngày, ống Chúa có thể đẻ từ 1 khoản đến 2 khoản trứng, đảm bảo sự phát triển liên tục của tổ ong. Những trứng này sẽ nở thành những con ong thổ, ong đực và thậm chí là những ống Chúa mới nếu cần thiết. Điều này có nghĩa là cô ấy là mẹ của tất cả các con ong khác. Mỗi con ong trong tổ đều có mối quan hệ huyết thống với ống Chúa, tạo nên một cộng đồng chặt chẽ và gắn bó. Ống Chúa không chỉ đẻ trứng mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì trật tự và sự hòa hợp trong tổ ong. Nếu không có ống Chúa, tổ ong sẽ dần dần chết đi. Không có ống Chúa để đẻ trứng, số lượng ống trong tổ sẽ giảm dần và cuối cùng tổ ong sẽ không còn đủ ống để duy trì hoạt động. Điều này cho thấy tầm quan trọng sống còn của ống Chúa đối với sự tồn tại của tổ ong. Ống Chúa cũng to hơn những con ong khác, kích thước lớn hơn của cô ấy không chỉ giúp cô ấy dễ dàng được nhận ra mà còn cho phép cô ấy đẻ trứng hiệu quả hơn. Cơ thể lớn hơn cũng giúp cô ấy sản xuất nhiều pheromone hơn. Điều này rất quan trọng cho việc kiểm soát tổ ong. Bạn có thể nhận ra cô ấy bằng thân hình dài và đôi cánh ngắn. Đôi cánh ngắn của cô ấy không phải là để bay xa mà là để di chuyển dễ dàng trong tổ ong. Thân hình dài giúp cô ấy để trứng sâu vào các ô tố, đảm bảo chúng được bảo vệ tốt nhất. Cô ấy có một mùi hương đặc biệt báo cho những con ong khác biệt cô ấy là ống Chúa. Mùi hương này không chỉ giúp ống thổ nhận ra ống Chúa, mà còn giúp duy trì sự thống nhất và trật tự trong tổ ong. Mỗi con ong trong tổ đều biết vị trí của ống Chúa và tuân theo sự chỉ đạo của cô ấy. Công việc của ống Chúa là đẻ trứng và giữ cho tổ ong khỏe mạnh. Cô ấy không chỉ đẻ trứng mà còn giám sát và điều chỉnh hoạt động của tổ ong. Sự hiện diện của cô ấy đảm bảo rằng tổ ong luôn hoạt động hiệu quả và ổn định. Cô ấy làm điều này bằng cách tiết ra những mùi hương đặc biệt gọi là pheromone. Những pheromone này không chỉ giúp duy trì trật tự trong tổ ong mà còn kích thích ống thở làm việc chăm chỉ hơn. Pheromone của ống Chúa là yếu tố then chốt giúp tổ ong hoạt động một cách nhịp nhàng và hiệu quả. Những pheromone này kiểm soát hành vi của những con ong khác. Chúng giúp điều chỉnh mọi hoạt động trong tổ ong, từ việc thu thập mật hòa đến việc chăm sóc âu trùng. Nhờ có pheromone của ống Chúa, tổ ong luôn hoạt động một cách nhịp nhàng và hiệu quả, đảm bảo sự tồn tại và phát triển của cả cộng đồng ống. Khi ống Chúa già chết đi hoặc quá già để đẻ trứng, ống thở phải chọn một ống Chúa mới. Nhưng làm sao chúng biết chọn con ong nào? Ống thở chọn một số ấu trùng non. Ấu trùng là những con ong con vừa nở ra từ trứng. Chúng trông giống như những con giòi nhỏ màu trắng. Những ấu trùng được chọn này sẽ trở thành những ống Chúa tiềm năng. Ống thở không chọn những ấu trùng này một cách ngẫu nhiên. Chúng chọn những ấu trùng khỏe mạnh và cường tráng. Tương lai của tổ ong phụ thuộc vào việc chọn được ống Chúa tốt nhất có thể. Ong thở cho tất cả ấu trùng ăn một loại thức ăn đặc biệt gọi là sữa ong Chúa. Đây là một chất dinh dưỡng vô cùng quý giá, được sản xuất bởi các tuyến trong đầu của ong thỏ. Sữa ong Chúa có màu trắng đục, giống như sữa, và chứa đầy đủ các chất dinh dưỡng cần thiết cho sự phát triển của ấu trùng. Sữa ong Chúa là một chất màu sữa được tạo ra trong đầu của ong thỏ. Nó không chỉ là nguồn dinh dưỡng mà còn là yếu tố quyết định sự phát triển của ấu trùng. Nó chứa đầy protein và vitamin. Những chất dinh dưỡng này giúp ấu trùng phát triển nhanh chóng và khỏe mạnh. Tuy nhiên, ấu trùng ong Chúa được chọn sẽ được thưởng thức một món đặc biệt. Trong khi các ấu trùng khác chỉ được ăn sữa ong Chúa trong vài ngày đầu, ấu trùng ong Chúa được nuôi dưỡng bằng sữa ong Chúa suốt đời. Chúng chỉ được nuôi bằng sữa ong Chúa. Điều này tạo ra sự khác biệt lớn trong sự phát triển của chúng. Chế độ ăn uống đặc biệt này làm cho chúng lớn hơn và khỏe hơn những ấu trùng thông thường. Sự khác biệt này không chỉ về kích thước mà còn về khả năng sinh sản và tuổi thọ. Sự phong phú của sữa ong Chúa kích hoạt một điều gì đó đặc biệt trong ấu trùng được chọn. Nó không chỉ giúp chúng phát triển mà còn thay đổi cấu trúc cơ thể của chúng. Nó thay đổi cơ thể của chúng và chuẩn bị cho chúng trở thành ong Chúa. Quá trình này bao gồm sự phát triển của các cơ quan sinh sản và khả năng điều khiển tổ ong. Sự biến đổi này là một trong những điều kỳ diệu của thế giới ong. Từ một ấu trùng nhỏ bé, nhờ vào sữa ong Chúa, chúng trở thành những nữ hoàng mạnh mẽ, có khả năng lãnh đạo và duy trì sự sống của cả tổ ong. Phần 4. Ong thổ, người chăm sóc ong Chúa. Ong thổ đóng một vai trò quan trọng trong việc nuôi dưỡng một ong Chúa mới. Chúng xây dựng những ô lớn đặc biệt cho ấu trùng ong Chúa. Những ô này treo theo chiều dọc và lớn hơn nhiều so với ô của ấu trùng thông thường.
Ống thở liên tục chăm sóc ấu trùng ông chúa, đảm bảo chúng có đủ sữa ông chúa. Chúng giữ ấm cho ấu trùng và bảo vệ chúng khỏi nguy hiểm. Ống thở tận tâm nuôi dưỡng một ống chúa mới khỏe mạnh cho tớ của chúng. Phần 5. Pheromone, ngôn ngữ của tổ ong. Pheromone là những mùi hương đặc biệt mà ong sử dụng để giao tiếp. Ong chúa già tiết ra pheromone báo cho ong thổ biết rằng cô ấy khỏe mạnh và đang đẻ trứng. Khi ong chúa già chết đi, pheromone biến mất. Điều này báo hiệu cho ong thổ rằng đã đến lúc nuôi một ong chúa mới. Tổ ong bước vào giai đoạn chuyển đổi và chuẩn bị. Khi ấu trùng ong chúa lớn lên, chúng cũng bắt đầu tiết ra pheromone của riêng mình. Ấu trùng càng khỏe, pheromone của nó càng mạnh. Những pheromone này cho ong thổ biết ấu trùng nào là khỏe mạnh và cường tráng nhất. Phần 6. Trận chiến của ong chúa chỉ có một con có thể thống trị. Cuối cùng, ấu trùng ong chúa phát triển thành nhồng và sau đó nổ ra thành ong chúa trưởng thành. Quá trình này là một trong những kỳ quan của tự nhiên, khi một sinh vật nhỏ bé trải qua những biến đổi đáng kinh ngạc để trở thành một trong những sinh vật quyền lực nhất trong tổ ong. Từ một ấu trùng nhỏ bé, nó phát triển thành một nhống, và cuối cùng, sau nhiều ngày, nó nở ra thành một ống chúa trưởng thành, sẵn sàng để chiến đấu cho vị trí của mình. Nhưng chỉ có thể có một ống chúa trong một tờ. Điều này có nghĩa là cuộc chiến không thể tránh khỏi. Ống chúa mới nở sẽ phải đối mặt với những thử thách khắc nghiệt để chứng minh rằng nó xứng đáng với vị trí này. Những con ong thỏ sẽ chăm sóc và bảo vệ ong chúa, nhưng cuối cùng chỉ có một con có thể thống trị. Con ong chúa đầu tiên xuất hiện sẽ tìm kiếm các ô ong chúa khác. Nó sẽ di chuyển qua các ô, kiểm tra từng ô một để tìm ra những đối thủ tiềm năng. Đây là một nhiệm vụ quan trọng, vì nếu có nhiều hơn một ong chúa trong tổ, sự hỗn loạn sẽ xảy ra. Sau đó nó sẽ trích và giết những ong chúa tiềm năng khác khi chúng vẫn còn bên trong ô của mình. Đây là một cuộc chiến sinh tồn, nơi chỉ có kẻ mạnh nhất mới có thể sống sót. Ong chúa sẽ sử dụng ngòi trích của mình để tiêu diệt những đối thủ, đảm bảo rằng không có ai có thể thách thức vị trí của nó. Đôi khi, hai ong chúa sẽ xuất hiện đồng thời. Khi điều này xảy ra, cuộc chiến sẽ trở nên khốc liệt hơn. Hai ong chúa sẽ đối mặt nhau, mỗi con đều quyết tâm giành chiến thắng. Cuộc chiến này không chỉ là về sức mạnh, mà còn về sự nhanh nhẹn và chiến thuật. Khi điều này xảy ra, chúng sẽ chiến đấu đến chết. Cuộc chiến này có thể kéo dài trong nhiều giờ, với mỗi con ong chúa cố gắng tìm ra điểm yếu của đối thủ. Cuối cùng, chỉ có một con sẽ sống sót, và nó sẽ trở thành ong chúa mới của tổ ong. Con ong chúa nào to hơn, khỏe hơn và nhanh nhẹn hơn sẽ thắng trận chiến và trở thành ong chúa mới của tổ ong. Đây là một quá trình tự nhiên, đảm bảo rằng chỉ có con ong chúa mạnh nhất mới có thể dẫn dắt tổ ong. Những con ong thỏ sẽ chấp nhận ong chúa mới và bắt đầu làm việc dưới sự lãnh đạo của nó, đảm bảo rằng tổ ong sẽ tiếp tục phát triển và thịnh vượng. Phần 7. Một ong chúa mời lên ngôi. Với các đối thủ bị loại bỏ, ong chúa sống sót sẽ lên ngôi vị vừa mới của tổ ong. Cô ấy sẽ sớm bay đi giao phối, nơi cô ấy sẽ giao phối với ong đực từ các đàn khác. Sau đó, cô ấy sẽ trở về tổ ong và bắt đầu cuộc sống của mình như một ong chúa đẻ trứng. Vòng đời của tổ ong tiếp tục. Việc lựa chọn và cạnh tranh cho một ong chúa mới đảm bảo sự tồn tại của tổ ong. Sự tận tâm của ống thở đối với quá trình này thể hiện sự tổ chức và phức tạp đáng kinh ngạc của xã hội ong mất.